Xin chào các bạn. Đây là cái hệ thống aquaponics của gia đình mình, được làm từ các cái vật dụng tận dụng, cho nên là nhìn nó không có được đẹp mắt cho lắm. Tuy nhiên rau thì hôm nay nhìn rất là thích, vì một phần là do thời tiết mát mẻ dịp Tết. Ở đây nhà mình trồng chủ yếu là xà lách, là để tránh cái rầy sâu đó các bạn. Vì vấn đề sâu rầy đối với cây trồng ở trên hệ aquaponics thì việc xử lý nó phải thuần túy là hữu cơ, cho nên nó hơi khó khăn, và nhà mình ưu tiên là trồng xà lách để tránh những cái đó. Rau các bạn thấy là nó hơi vàng là bởi vì hiện tại đã vớt cá ăn bớt một phần, còn lại cá nhỏ và một ít cá lớn thôi. Hiện tại thì phân cá nó bị thiếu cho nên là rau nó hơi vàng. Mình muốn chia sẻ với các bạn về cái hệ thống aquaponics này, cũng như một vài cái kinh nghiệm để những ai quan tâm chúng ta có thể khắc phục được những cái vấn đề của aquaponics để cho rau nó tốt. Hệ thống này nhà mình làm cũng đã vài năm rồi. Tuy nhiên thời gian đầu thì rau nó không được tốt lắm các bạn. Nhưng mà hiện giờ thì đã khắc phục được những vấn đề về việc lên xuống của nước ở các cái khay sỏi. Thì như các bạn đã biết là cái hệ thống aquaponics này thì nó hoạt động dựa vào cái việc chúng ta bơm nước lên để cho vào các khay rau, và dùng các cái bẫy nước, các cái siphon để điều tiết cái mực nước ở bên trong các khay sỏi. Nước phải được lên xuống tuần hoàn trong các khay sỏi thì rau nó mới lớn, nó mới phát triển tốt được. Rễ của rau nó có những cái khoảng thời gian không có ngập nước để nó thoáng, nó thở được, và có những khoảng thời gian ngập nước để nó hút nước lên. Thời gian đầu mình làm vấn đề là cái siphon nó không có điều tiết nước tốt được. Có nhiều nguyên nhân, mà mình nghĩ nguyên nhân chính là do cái máy bơm lên nó không đảm bảo cái lưu lượng nước. Cho nên khi mà mình đã chỉnh siphon hoạt động được rồi trong thời điểm đầu thì về sau nó lại bị chệch choạc. Tức là có thể nước lên nhiều quá, siphon nó sẽ không có ngắt nước được, mà nước lên ít quá thì siphon nó sẽ không có bẫy nước được, tức là nước nó không có xả ào xuống được. Về sau này thì mình bố trí thêm cái van điện từ và dùng ổ cắm hẹn giờ để mình điều tiết nước, kết hợp với việc là mình đục một cái lỗ nhỏ ở chân của cái ống xả, để khi mà van điện từ nó mở ra thì nước giảm đi đáng kể ở các cái khay rau, và những cái lỗ nhỏ nó sẽ xả nước làm cho nước rút xuống, đảm bảo rằng là nếu như siphon hoạt động không tốt thì nước vẫn có cái khoảng thời gian rút ra gần hết khỏi các khay sỏi. Máy bơm mình dùng là loại Litec 3500. Thì loại này nó có nhược điểm, đó là cái trục của máy nó nhanh bị mòn lắm, và nếu chúng ta có thể thay được nó, mình thay thường xuyên đó, thì máy nó hoạt động khá là bền. Máy này chạy cũng đã được vài năm rồi. Thùng lọc này thì nó hoạt động dựa vào nguyên tắc là lọc ly tâm, thì nước được đưa vào được máy bơm đưa vào cái thùng này theo một cái góc nghiêng để cho nó tạo ra cái vòng xoáy, và nó sẽ tràn vào cái ống hứng ở giữa. Phân cá nó sẽ lắng xuống ở đáy thùng, và chúng ta vài ngày mở xả ở cái vòi ở đáy thùng đó để mà lấy phân cá tưới cho những cái cây rau ở ngoài. Rau muống này cũng bị thiếu phân nên nó hơi vàng. Riêng cái khay rau muống và rau đắng này thì mình không có làm siphon để cho nước lên xuống. Hai loại rau này nó chịu được nước liên tục. Vừa rồi là những hình ảnh về hệ aquaponics của nhà mình, và một vài kinh nghiệm xử lý đối với mực nước ở trong khay rau mà mình đã áp dụng và tương đối là khả quan. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.